Comme vous le voyez, à gauche, l'inciforme est en retrait et il y a ici un risque de brèche orbitaire. Ở đây chúng ta thấy cái mỏng mỏng ở đây nó nằm ở vị trí rất là sừng và do đó thì chúng ta làm cho Next slide. ở đây chúng ta nhìn thấy nó bị lệch sang phải và do đó chúng ta không cẩn thận chúng ta sẽ phải phẫu thuật vào. Next slide. Le deuxième point, c'est la hauteur de la base du crâne et voir s'il y a éventuellement une asymétrie de la base du crâne. Thứ hai là chúng ta sẽ đánh giá cái chiều cao và cái sự mất đối xứng của cái vùng đền sọ. Ici, vous voyez la base du crâne, elle est plus basse que du côté gauche. Chúng ta nhìn thấy rằng cái sự ở phía bên phải là cái rõ ràng cái đền sọ và cái dịch cao tủy nó nằm thấp hơn so với lại bên trái. Le troisième point, ce sont les artères étmoïdales qui peuvent être procidentes. Thứ ba là chúng ta nhìn thấy cái động mạch sàn trước, trong trường hợp động mạch sàn trước nó nằm thấp hơn và khi mà nguy cơ chúng ta có thể phẫu thuật có thể đi vào động mạch sàn trước. Le quatrième point, chez des patients même qui n'ont jamais été opérés, vous pouvez avoir une absence de lame papyracée. Il manque de l'os ici au niveau de l'orbite. Ở đây chúng ta tiếp theo chúng ta phải để ý được là cái xương giấy, bởi vì một số những trường hợp mà khó để thay đổi giải phẫu, tức là chúng ta thấy ở trong cổ mắt thì cái phần xương giấy ở đây nó bị khuyết và do đó khi mà chúng ta phẫu thuật chúng ta có thể phẫu thuật vào đây và nó làm cho bây giờ có thể điều trị. Le cinquième et le sixième point concernent surtout la chirurgie du sinus sphénoïdal. Vous pouvez avoir ce que l'on appelle une cellule d'Onodi. Chúng ta để ý đến điểm số 5 và điểm số 6 là chúng ta sẽ liên quan đến cái sông Hương, bởi vì ở đây chúng ta có cái tế bào Onodi. Ce qui peut être dangereux par rapport à la carotide. Và khi mà chúng ta theo cái số 7 là chúng ta có thể liên quan đến cái động mạch cảnh trong. Vous pouvez aussi avoir un nerf optique procident dans le sinus sphénoïdal. Ça se voit très bien en haut frontal. Merci. Và trong cái song bướm này đôi khi chúng ta thấy là có cái đỉnh, có cái lồi của cái hành kinh thị vào trong cái song bướm và do đó chúng ta có thể gây ra tổn thương của hành kinh thị. Et enfin, ici, on voit pas très bien, les carotides, elles sont procidentes dans le sinus sphénoïdal. Vous voyez ici en coupe axiale. Et ici, avec une asymétrie, une carotide procidente du côté gauche. Cái thứ 6 là chúng ta sẽ phải để ý là cái vị trí của động mạch cảnh trong, bởi vì như cái hình ở phía dưới chúng ta nhìn thấy rằng là động mạch cảnh trong nó lồi hẳn vào cái xoang bướm hai bên, và cái hình ở phía trên là chúng ta nhìn thấy ở phía bên tay trái là cái động mạch cảnh trong nó lồi vào trong xoang, và trong trường này chúng ta có thể nguy cơ gây ra tổn thương của động mạch cảnh trong nếu chúng ta không để ý. Và đây là 6 điều chúng ta bác sĩ, thật ra là đây là 6 điều bác sĩ cho những ngành sẽ phải đưa ra đánh giá cho bác sĩ lãnh đạo trước khi chúng ta làm phẫu thuật. Ici, vous voyez la différence de ce que l'on peut voir entre le scanner à gauche et l'IRM à droite. Ta có một cái hình minh họa giữa cái việc khác nhau hình ảnh cắt lớp vi tính là hình ảnh vòng từ. Ở phía bên tay trái chúng ta có hình ảnh cắt lớp là có 4 người đàn ông là hình ảnh đen trắng, trong khi đó ở phía bên tay phải chúng ta có cái hình vòng từ là 4 ông này nhưng mà là ảnh màu. Chúng ta có thể thấy so với sự khác biệt giữa hai cái chất lượng hình ảnh. Il faudra toujours faire un scanner pour voir l'os et pour voir les vaisseaux. C'est un examen qui n'est pas très cher. Tại sao chúng ta lại phải chụp cắt lớp? Bởi vì cắt lớp có một cái ưu điểm rất là lớn về mặt giải phẫu. Chúng ta sẽ đánh giá được các cái giải phẫu về xương. Đặc biệt là cắt lớp có một lợi điểm là chúng ta đánh giá được cái mạch máu do cái độ phân giải của cắt lớp vi tính. L'IRM est utile pour étudier les tissus, mais elle a l'inconvénient d'être chère. Trong khi đó vùng từ thì lại lợi điểm về tất cả những cái tổn thương hoặc là những cái giải phẫu có liên quan đến mô mềm. Tuy nhiên thì cái nhược điểm của vùng từ thì là bệnh nhân phải nằm lâu, và cái thứ hai là nó đắt hơn so với các lớp vi tính.
l'IRM est moins irradiante que le scanner. Và rõ ràng thì chúng ta thấy rằng là về mặt vòng từ thì đã an toàn thì không liên quan đến tia xạ. Les contre-indications de l'IRM, c'est la grossesse et avoir du matériel dans l'orbite. Tuy nhiên là cái chống chỉ định của vòng từ, chống chỉ định tương đối là thứ nhất là bệnh nhân có thai, thứ hai nữa là các cái dụng cụ kim loại, ví dụ các dụng cụ kim loại ở vùng hàm mặt hoặc là ổ mặt, như cái hình các lớp chúng ta nhìn thấy có một cái dị vật cảm quan nằm trong ổ mặt, thì trong trường này nó là chống chỉ định tương đối. La troisième contre-indication, ce sont les anciens pacemakers. Và cái chống chỉ định thứ ba nữa là máy tạo nhịp, nhưng mà thật ra cái này nói thêm là máy tạo nhịp đấy là ngày trước nữa, bởi vì hiện nay các máy tạo nhịp bây giờ là có thể tương thích với cả trùng từ. Tuy nhiên cái giờ là bác sĩ sẽ phải biết được là cái ông đặt máy tạo nhịp thì nó tương thích hay không, thì mình phải liên hệ với bác sĩ. Và một số trường hợp thì mình có thể liên hệ với hãng để người ta tắt pacemaker, mình chụp xong rồi ra mình lại bật lại bình thường. Si le patient porte des bagues de traitement orthodontique, l'IRM, on ne voit rien. Một trong những cái giờ, bởi vì là khi mình làm những cái niềng răng thì đa phần các niềng răng là bằng kim loại, và kim loại thì nó chủ yếu là nó liên quan đến sắt. Thì khi mình chụp lên toàn bộ cái vùng xoang hàm mặt thì nó sẽ tạo ra hình ảnh nhiều kim loại và không thể đánh giá được. Donc il faut bien y penser si vous avez un patient qui a des bagues. Bác sĩ lâm sàng thì trước khi cho chỉ định chúng ta sẽ phải chú ý xem là bệnh nhân có cái đặt niềng răng hay không, và nó sẽ tháo được không. Alors, cette diapositive est importante car je vais vous montrer les séquences qu'il faut regarder en IRM lorsque vous étudiez les sinus. Và đây là các cái về mặt triệu chứng học hình ảnh cộng hưởng từ, và bà ấy muốn chỉ rõ cho các bác sĩ là chúng ta đọc hình ảnh cộng hưởng từ như thế nào. Và hơn cái này là xong rồi các bác sĩ đã được học để đọc luôn được cộng từ này. Vous avez la séquence T1 où vous voyez le liquide céphalorachidien est noir, la séquence T2 le liquide est blanc, et dans les sinus on va aussi regarder la séquence T1 Fatsat pour enlever le signal de la graisse. Ở đây chúng ta sẽ bắt đầu với những chuỗi xung cơ bản. Thứ nhất là chuỗi xung T1 ở cái hình trên cùng phía bên tay trái. Đây là chuỗi xung T1 và không xoắn mỡ. Nói là đây là chuỗi xung T1 vì chúng ta nhìn vào dịch tủy nó có màu đen. Và ở hai cái hình ở phía bên tay trái chúng ta có đây là chuỗi xung T2. Thì đây là hai chuỗi xung T2 mà cắt mỏng để chúng ta có thể dựng được 3D. Dựa vào dịch táo tủy nó có màu trắng, tức là cái khoang quanh cầu, thì chúng ta có thể nói được đây là chuỗi xung T2. Và ngoài ra chúng ta sẽ phải dựa vào một chuỗi xung, đó là chuỗi xung xoắn mỡ, gọi là phát sát, hoặc là trong trường hợp này là nó là cái hình trên cùng ở giữa, thường thì nó sẽ ghi là FS hoặc là chữ phát sát, bởi vì chúng ta sẽ đánh giá được là cái động học ngấm thuốc của thủ đôi quang tử sau khi tiêm. Bởi vì dựa trên cái hình ở phía bên tay trái trên cùng ấy, chúng ta thấy rằng là cái lớp mỡ ở dưới da nó màu trắng, nhưng cái hình cạnh nó thì lớp mỡ ở dưới da nó màu đen. Dựa vào đấy để chúng ta sẽ đánh giá đây là chuỗi xung xoắn mỡ hay không. Tại sao lại có chuỗi xung xoắn mỡ? Bởi vì là các cái tổn thương nó sẽ ngấm thuốc, và nếu mình không xoắn mỡ thì mình sẽ không phân định được đây là mỡ hay là tổn thương ngấm thuốc. Donc ça c'est un tableau qu'il faut avoir à côté de vous quand vous regardez l'IRM. Ce qui est le plus facile à retenir, c'est que le liquide est toujours en hypersignal T2 et hypo T1. Đây là các cái bảng tổng hợp về các cái tổn thương hình ảnh trên cộng từ, thì mặc định là các cái tổn thương mà có chứa dịch thì luôn luôn tăng tín hiệu trên T2 và giảm tín hiệu trên T1, tức là nó tương tự với dịch cao tủy. Si c'est du liquide, quand l'on va injecter, ça ne va pas prendre le contraste, au contraire de la tumeur. Nếu mà chỉ là dịch đơn thuần thì sau khi tiêm thuốc thì chúng ta sẽ thấy rằng cái tổn thương dịch này nó không ngấm thuốc, nó trái ngược lại với cái tổn thương u. Je vais maintenant vous présenter des cas cliniques. Và vừa rồi là nói qua một chút về lý thuyết, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào những ca lâm sàng. C'est un patient de 83 ans qui vient consulter car il a le nez bouché à droite.
Ở đây chúng ta có một bệnh nhân nam 83 tuổi, kỹ sư đã bị hưu và ông ấy đã bị nghẹt mũi ở bên phải. Vous voyez à l'examen du nez des polypes des deux côtés. Chúng ta thấy có hình ảnh polyp mũi ở hai bên. On a traité par la cortisone Bệnh nhân này đã được điều trị bằng corticoid. et on a fait un scanner. Và sau đó thì bệnh nhân được cho chỉ định chụp các lớp vi tính. Sur ce scanner, vous voyez une polypose naso-sinusienne, banale, ethmoïdale. Ở đây chúng ta nhìn thấy trên lớp cắt ngang của hình ảnh các lớp vi tính có hình ảnh đa polyp ở xoang sàn hai bên. Những polyp này có tính chất lành tính. Mais quand on remonte, on voit au niveau des sinus frontaux, ici, une lise de la coque osseuse. Khi chúng ta nhìn lên những cái lớp cắt cao hơn thì ở phía xoang trán ở bên trái chúng ta thấy có một cái tổn thương giống như là tổn thương tiêu xương nằm ở phía ở trong của cái xoang trán và nó rất là đều nhẵn. Donc quand vous avez une lise osseuse, il faut demander une IRM complémentaire. Rõ ràng khi chúng ta thấy một cái tổn thương tiêu xương thì bên trong đó sẽ là tổ chức mềm và do đó chúng ta sẽ chỉ định một cái phẫu thuật và có tiêm thuốc. C'est peut-être une mucocèle ou peut-être une tumeur. Vì hoặc là chúng ta có thể nghĩ tới một cái u nhầy, một cô xe, hoặc trong trường này có thể là một cái tổn thương dạng khối u. Alors voilà ce que donne l'IRM. Donc vous vous souvenez, je vous ai dit le liquide est hyper T2, hypo T1. Như chúng ta vừa xem các slide trước thì về mặt hình ảnh nếu là tổn thương dịch thì sẽ tăng tín hiệu trên T2 và giảm tín hiệu trên T1. Ở phía trên là hình T2 và dưới là hình T1 một số tiêm thuốc. Donc c'est du liquide. Và rõ ràng là phía bên trong của cái tổn thương này là chứa dịch. Maintenant vous allez regarder les séquences T1 injectées. Tiếp theo là bệnh nhân sẽ được tiêm thuốc đối vòng tử. Vous voyez qu'il y a une prise de contraste en périphérie et rien à l'intérieur. Donc ce n'est pas du tissu, c'est une mucocèle. Trong trường này chúng ta thấy rằng có cái hình ảnh nấm thuốc viền ngoại vi tổn thương, trong khi cái vùng bên trong của tổn thương thì hoàn toàn không nấm thuốc. Thì trong trường này chúng ta tổn thương gợi ý tới một cái mucocèle, một cái u nhầy. Ce patient, il a été opéré de la polypose et il a eu un drain frontal de la mucocèle avec des bonnes suites opératoires. Bệnh nhân này đã được phẫu thuật ở xoang trán để lấy cái u nhầy. Deuxième cas clinique. Vừa rồi là ca thứ nhất, bây giờ ta bắt đầu ca thứ hai. C'est une femme de 38 ans qui vient consulter car elle ne respire pas à droite et elle a des écoulements purulents à droite depuis plusieurs semaines. Elle a eu beaucoup d'antitraitements antibiotiques. Bệnh nhân nữ 38 tuổi là người tư vấn. Bệnh nhân này bị nhiều tuần bởi một cái bị nghẹt mũi ở phía bên phải và ngoài ra là có chảy nước mũi, mủ hai bên, trong đó bên trái nhiều hơn bên phải và đau nửa mặt bên trái. Quand vous l'examinez, ici c'est le côté gauche. Chúng ta có hình nội soi ở phía bên trái. Il y a du pus au niveau du meilleur revers gauche. Và ở cái cột mũi giữa, ở khe giữa chúng ta thấy có hình ảnh mủ màu trắng. Elle a déjà eu plusieurs traitements antibiotiques, donc vous demandez un scanner. Do bệnh nhân đã được điều trị kháng sinh rất nhiều lần nên bác sĩ chỉ định một cái phim chụp các lớp vi tính để đánh giá thêm. Que pensez-vous du scanner? Mọi người cho ý kiến trên hình các lớp này, mọi người thấy gì không ạ? Il y a un comblement total du sinus maxillaire gauche. Trong trường này trên hình ảnh cắt ngang chúng ta thấy rằng có những hình rất đầy dịch hoàn toàn ở trong xoang hàm bên trái. Mais il y a aussi une lise osseuse. Và ngoài ra kèm theo chúng ta thấy hình ảnh tiêu xương, toàn bộ tiêu xương ở bên trong của xoang hàm. Vous demandez une IRM.
Và đứng trước một cái phổ tư tiêu xương như thế này thì chúng ta sẽ phải chỉ định chụp khổng tử. Car il est impossible de savoir si c'est du pu ou si c'est une tumeur. Bởi vì đứng trước một cái tổn thương tiêu xương thì hoặc đây là một cái tổn thương ung mủ lâu dài, ung mủ hoặc là cái ung nhú, chúng ta không thể biết được trên hình ảnh cắt lớp, và do đó khổng tử sẽ ưu việt hơn để đưa ra chẩn đoán. Voilà l'IRM. Ça, c'est le T2. C'est blanc ou noir? Mọi người thấy rằng là trên hình ảnh T2 là thấy đen đen trắng, có chúng ta hình màu trắng nằm hoàn toàn ở trong xoang hàm bên trái. C'est blanc, donc c'est du liquide. Và do En T2 T2. màu trắng thì đương nhiên thì đây là tổn thương có chứa dịch. Le T1, c'est noir. Và vì là dịch thì do đó trên T1 nó sẽ là màu đen. Quand vous injectez, ça reste noir et c'est rehaussé en périphérie. Và vì là dịch nên ra là sau khi tiêm thuốc trên T1 thì chúng ta thấy rằng là cái tổ chức dịch ở bên trong thì không có thuốc. Tuy nhiên là cái viền xung quanh của tổn thương thì nó thuốc rất là mạnh. C'est un abcès et ce n'est pas une tumeur. Từ trước hình ảnh như vậy thì gợi ý đây là một cái tổn thương áp xe hóa chứ không phải là tổn thương u. Bởi vì nếu là tổn thương u thì là toàn bộ cái khối đấy nó phải ngấm hết. Ça, cette image, c'est exactement ce que l'on voit dans les abcès cérébraux. Và cái tổn thương áp xe này thì chúng ta có thể thấy tương tự ở trong trường hợp áp xe não và những tổn thương áp xe nơi khác có hình ảnh tương tự, tức là ở trung tâm là mủ và xung quanh là một cái viền mủ. Donc, elle a été opérée, on a trouvé effectivement du pu et elle a été guérie sans problème. Après la chirurgie, elle a eu un traitement par quinolone pendant 15 jours. Và bệnh nhân này đã được phẫu thuật, sau phẫu thuật thì đã sử dụng điều trị bằng quinolone trong vòng phẫu thuật trên giờ ổn. 14 ngày rồi. Troisième cas clinique, patient de 79 ans qui ne respire pas des deux côtés et qui n'a plus l'odorat. Bệnh nhân trường chúng ta bắt đầu ca lâm sàng thứ 3, bệnh nhân 79 tuổi đã về hưu và bệnh nhân này thì nghẹt mũi cả hai bên. Il a déjà, Có chảy nước mũi trong cả hai bên và bị mất ngủ. il a déjà eu des corticoïdes par son médecin. Và bệnh nhân này trước đấy đã được điều trị bằng corticoid. Voilà ce que vous trouvez à l'examen clinique des deux côtés. Là, c'est la fosse nasale droite, donc des gros polypes de stade 4. Les polypes, ils sortent du nez. Và khi mà trên nội soi chúng ta thấy hình ảnh là hai bên đều có những cái polyp rất là lớn nổi ra khỏi độ 4, nổi ra khỏi mũi và nằm ở mạch mũi giữa. Il a pris des corticoïdes, il est très gêné, donc vous pensez l'opérer, donc vous faites un scanner. Và vì bệnh nhân đã điều trị corticoid rồi, bệnh nhân cảm thấy rất là phiền toái và do đó thì bác sĩ có cái chỉ định chụp các lớp để đánh giá. Voilà le scanner. C'est un scanner classique de polypose naso-sinusienne. Và trên hình ảnh các lớp thì chúng ta thấy một hình ảnh điển hình của cái đa polyp mũi. Mais ici, on voit le comblement de l'ethmoïde du sinus phénoïdal, comblement de l'ethmoïde en frontal, mais sur la coupe axiale, ici, vous voyez, il n'y a plus la paroi postérieure du sinus maxillaire. Trên hình các lớp vi tính thì chúng ta nhìn qua thì tưởng là đây bệnh nhân đa polyp thường thì chúng ta thấy hình ảnh lấp đầy ở trong xoang sàn, xoang vương cũng như là trán hai bên. Tuy nhiên khi chúng ta nhìn kỹ vào cái hình thứ tư ở phía bên tay phải, chúng ta thấy rằng là cái thành xoang hàm phía bên tay phải là cái tiêu cực cái thành xoang. Rõ ràng trong việc này nó không phải là cái polyp đơn thuần. Donc, quand il y a une lise de l'os, on demande une IRM. Và như là nói là nếu đơn chức của từ tiêu xương thì chúng ta sẽ phải cho chỉ định chụp khổng tử, bởi vì nó có thể không phải là cái polyp đơn thuần. Voilà l'IRM. T2. Dans le sinus maxillaire gauche, c'est blanc, donc c'est du liquide. Trên chụp T2 chúng ta thấy ở trong xoang hàm hai bên nó có màu trắng, vậy thì chắc chắn đây là dịch. Dans l'ethmoïde, c'est gris, donc ce sont des polypes. Ở trong xoang sàn chúng ta hai bên chúng ta thấy có màu xám, vậy
chắc chắn đây là tổ chức vì cái đây nó là polyp. Il y a plusieurs choses dans cette IRM. Mà bên cạnh đấy thì còn rất nhiều những tổn thương khác nữa. À droite, sinus maxillaire droit, le T1 injecté, on voit un abcès. Và giống như cái hình ảnh áp xe trước thì chúng ta thấy rằng trên cái trụ xương T1 coronal sau tiêm thì có một cái ổ áp xe ở phía trong xoang hàm bên phải, biểu hiện bằng cái ổ thuộc viên. Dans le sinus frontal droit, c'est gris et c'est une mucocèle. Và ở trên cái xoang trán bên trái chúng ta thấy màu sáng, tức là ở đây chúng ta có một cái mũ nhảy mucocèle. Le patient a été opéré de une ethmoïdectomie bilatérale. Bệnh nhân này đã được phẫu thuật để lấy toàn bộ cái polyp ở xoang trán hai bên. Et on n'a pas eu de problème au niveau de l'anapax, c'était bien des polypes bénins. Và giải phẫu bệnh thì cho thấy đây là những cái tổn thương polyp lành tính. Le quatrième cas, c'est une femme de 25 ans Ca thử nghiệm sàng thứ tư là một bệnh nhân nữ 25 tuổi qui a le nez bouché des deux côtés et qui ne sent pas très bien les odeurs et qui a sans arrêt des écoulements purulents. Bệnh nhân này thì bị nhạt mũi cả hai bên, mất ngửi và chảy mồ hôi. Quand vous l'examinez, vous constatez des polypes dans les deux côtés du nez. Và khi chúng ta nội soi, chúng ta thấy có những polyp ở cả hai bên. Au niveau des bilans, de la prise de sang, il y a une hyperéosinophilie. Bằng khẩu của anh Toàn là trên 100. Voilà le scanner. Donc vous voyez le comblement des deux sinus maxillaires, de l'ethmoïde des deux côtés, mais il y a quelque chose qui est bizarre, c'est ça. Il y a une masse dans le cavum. Ở đây chúng ta thấy có một cái hình ảnh lấp đầy dịch ở trong xoang xà và xoang hàm hai bên. Tuy nhiên ở chúng ta thấy ở phía sau ấy, có một cái hình ảnh ở cavum. Ở cavum này nó có một cái khối nó lồi ra phía sau chắn chỗ ở vị trí này. Vous faites une IRM. Và do đó bệnh nhân được chỉ định chụp cộng hưởng từ. En T2, c'est toujours plus facile de commencer par la séquence T2. Và rõ ràng trên T2 chúng ta thấy các cái tổn thương đoạn dịch, thì đây là En T2, vous voyez qu'à droite, c'est blanc. Enfin, le sinus maxillaire droit est blanc et le sinus maxillaire gauche est noir. chúng ta thấy rằng xoang hàm bên phải thì nó màu trắng, thì trong trường này nó rất đầy dịch. Tuy nhiên xoang hàm ở bên trái nó màu đen, thì trong trường này nó chứa khí. Si c'est noir, peut-être que c'est vide. Thì nếu mà chứa khí thì chúng ta coi như một cái bình thường. Mais quand vous regardez le T1, c'est pas vide. Tuy nhiên trên cái trụ T1 thì chúng ta lại thấy ở đây nó có màu đồng tín hiệu, tức là rõ ràng trong trường này nó không phải là trống nữa, tức là không phải khí, mà trong đấy nó còn tín hiệu tổ chức. Ça, c'est très important de garder dans l'idée. Quand c'est noir en T2 et gris en T1, c'est de l'aspergillose. Và đây là một cái hình ảnh đặc trưng của nấm aspergillose, tức là chúng ta thấy nó giảm tín hiệu, tức là màu đen ở trên T2, đồng tín hiệu trên T1. Thì đầu tiên chúng ta phải nghĩ là tổn thương của nấm. C'est une sinusite fongique immunoallergique. Và đây là một cái tổn thương do viêm mũi do nấm và do liên quan đến dị ứng. C'est une polypose où vous allez trouver des filaments d'aspergillose quand vous allez opérer. C'est une chirurgie difficile car ça saigne beaucoup et ça récidive souvent. Và phẫu thuật những trường hợp như này rất khó, bởi vì thứ nhất là nó chảy máu rất nhiều, và thứ hai là những cái tổn thương này hay tái phát. Những cái tổn thương do nấm được tái phát rất nhanh. C'est important de faire l'IRM chez des patients jeunes qui ont des grosses polyposes car c'est souvent l'aspergillose et il faut leur dire que la chirurgie va être difficile et que ça peut demander plusieurs chirurgies. Do đó nếu mà chúng ta có những bệnh nhân trẻ mà có đa polyp thì chúng ta nên cho bệnh nhân chụp cộng hưởng từ, và chúng ta nên tư vấn với những bệnh nhân này là nên mổ, và những trường hợp này mổ thường nó sẽ phức tạp do khó, thứ nhất là khó chảy máu, và thứ hai là nguy cơ tái phát cao. Le cinquième cas clinique,
C'est Chúng une, ta sẽ khai làm giảm đến 5. c'est une patiente de 64 ans qui a une obstruction du côté gauche et ça coule comme de l'eau à gauche. Một bệnh nhân thứ hai, bệnh nhân 64 tuổi có cái tắc mũi ở phía bên trái và chảy nước mũi trong ở bên trái. À l'examen, vous voyez un polype à gauche, à droite, l'examen est normal. Khi nội soi mũi thì chúng ta thấy có một cái polyp lớn ở phía cánh mũi bên trái, trong khi đó thì ở bên phải hoàn toàn bình thường. Comme c'est une atteinte que d'un côté, il faut tout de suite faire une imagerie. Khi mà chúng ta thấy polyp nó chỉ có một bên thì chúng ta bắt buộc phải cho sử dụng hình ảnh. Trong việc này chúng ta bắt đầu bằng thoát lớp vi tính. On voit l'accomblement du sinus maxillaire gauche. Avec une lise, on ne voit plus du tout le cornet moyen. Và trong trường này chúng ta thấy cái tổn thương nó lấp đầy vào một trong xoang hàm ở phía bên trái và nó phát triển tràn vào cái mũi giữa. On ne sait pas si c'est un polype bénin, antrochoanal ou un papillome inversé. Trong trường này chúng ta không biết là đây là một polyp lành tính hay là một polyp đảo thường. On fait une IRM. Donc le T2, c'est pas blanc, c'est pas du liquide. Hein. Trên T2 chúng ta thấy trong trường này nó không phải là màu trắng mà nó là màu xám. Ở đây chắc chắn là tổ chức, tín hiệu tổ chức. Et on va regarder le T1 injecté. On a un aspect avec des traits. On a des traits comme ça. Trên xung T1 sau tiêm thuốc chúng ta nhìn thấy đây là một cái khối có tín hiệu tổ chức và nó đốt rất mạnh và nó có những cái dạng dài của thuốc và phát triển vào cái mũi giữa. Vous voyez, ça fait comme des lignes. Giống như là những cái đường. Ça, il faut garder à l'esprit, c'est le papillome inversé. Và trong trường này, điều đầu tiên chúng ta phải nghĩ tới là những cái ung bướu đảo điểm nằm ở ngực. Donc on a opéré par voie externe et on n'a pas eu de récidive et c'était un papillome inversé bénin. Và khi mà chúng ta mở các xương hàm và theo đường ngoài chúng ta thấy rằng sẽ có bệnh cho cái đây là cái ung bướu đảo điểm. Le dernier cas, c'est une patiente de 69 ans qui vient consulter car elle a des écoulements du nez quand elle se baisse ou quand elle fait un effort. Và tiếp theo chúng ta sang ca cùng trên một bệnh nhân 69 tuổi. Bệnh nhân này đi khám bởi vì cứ khi nào bệnh nhân cúi xuống hoặc là ở cái tư thế bám sức thì nó lại chảy mũi ở bên trái. Elle a des problèmes de santé, elle a de la tension et elle est obèse. Và bệnh nhân thì có rất nhiều bệnh nền bao gồm có béo phì và tăng huyết áp. En consultation, vous avez fait une bandelette urinaire et vous vous êtes rendu compte que c'était du CSF, LCR. Và trên xét nghiệm cái dịch chảy nước mũi thì thấy rằng cái dịch này có tương tự dịch của não tủy. Vous voyez ici, dans le sinus phénoïdal, il y a quelque chose. Và khi trên hình ảnh chụp các lớp vi tính chúng ta nhìn thấy ở xoang bướu ở bên trái, trong đấy nó có cái gì đấy. Ici, au niveau de l'apophyse ptérygoïde, aussi. Sinus phénoïdal. Ở vị trí xoang bướu ở bên trái chúng ta nhìn thấy có một cái tổn thương ở vị trí này. À gauche, à droite, c'est normal. Trong khi ở bên À phải gauche, c'est hoàn toàn bình complet. thường. Et c'est le côté où il y a l'écoulement. Và cái tổn thương ở xoang bướu bên trái nó lại phù hợp với cái hình ảnh chảy nước mũi của bệnh nhân. Vous faites une IRM. Ici, c'est une séquence T2. Le liquide céphalorachidien est blanc. Et vous voyez dans le sinus phénoïdal du blanc, c'est du liquide. Và đây là trục T2 coronal, chúng ta thấy rằng có cái hình ảnh tín hiệu dạng dịch nằm ở trong xoang bướu bên trái, nó tương tự với là tín hiệu của dịch vào tủy. Và ici. Và đây là hình ảnh cắt ngang. Sur l'IRM, il faut toujours tout regarder. Và khi mà bệnh nhân đã chụp từ thì chúng ta sẽ phải nhìn không chỉ một mũi xoang, chúng ta phải nhìn rộng hơn cả vùng Ici, xoang não của bệnh nhân. ici c'est une coupe sagittale. On voit la selle turcique et on ne voit plus l'hypophyse. La selle turcique est remplie de liquide. Trên trục T2 sagittal chúng ta để ý rằng là ở vùng hố yên thì hoàn toàn không thấy tuyến yên đâu, và trong này nó bị đất đầy bởi cái dịch của dịch tủy. Et vous regardez en coupe axiale les nerfs optiques. Ils sont épaissis
et la macule est plate, aplatie. Ở trên cái hình ảnh cắt ngang chúng ta thấy rằng cái thận kính thị ở đây nó dày sụ lên. Il y a un élargissement des gaines des nerfs optiques. Và thông thường thì khi mà thận kính thị chúng ta chụp, chúng ta thấy rằng là cái vỏ bao và cái sợi thần kinh ấy thường nó ép sát vào nhau. Trong trường này chúng ta nhìn thấy là cái thận kính thị được to ra và cái vỏ bao và cái thần kinh nó tách vào nhau hơn. C'est un signe d'hypertension intracrânienne. Và đây là một cái trong những cái dấu hiệu gợi ý là bệnh nhân có một cái tăng áp lực nội sọ. Il faut demander une angio-IRM. Và khi mà có tăng áp lực nội sọ thì nguyên nhân thì chúng ta sẽ phải chụp mạch của động từ. Ça, c'est une séquence avec un rehaussement veineux. Đây là chụp xung gọi là PC, tức là chúng ta đây là chụp xung chỉ để đánh giá tĩnh mạch. Tức là trên động từ chúng ta có hai chụp xung là chụp xung COF để đánh giá động mạch và chụp xung PC để đánh giá tĩnh mạch. Trong điều này chúng ta có chụp xung tĩnh mạch ở ASEAN. Ici, vous voyez le sinus latéral. Et ici, le sinus latéral à gauche. On voit une image à l'intérieur. Il est sténosé. Trong điều này chúng ta thấy xoang ngang ở hai bên thì ở phía bên phải chúng ta thấy là có một cái hình lồi vào trong lòng xoang ở bên này. C'est une hypertrophie des granulations de Pacchioni. Đây là cái sự phát triển của cái hạt Pacchioni, nó lành tính nhưng mà nó hơi khó phát. Qui est fréquente chez la femme après 50 ans, chez les obèses. Và lại rất hay gặp ở những phụ nữ trên 50 tuổi và dư cân. Le traitement, comme ça coulait beaucoup, on est allé faire un colmatage de la brèche. Trong điều này chúng ta sẽ phải phẫu thuật để bịt cái đường giò. Et après, pour ne pas que ça recommence, il y a eu un stent dans le sinus latéral. Và trong trường thứ hai nữa là để điều trị nguyên nhân thì chúng ta sẽ phải đặt một cái stent ở trong cái xoang ngang vì để tránh tình trạng tái phát. Pour finir, donc quand est-ce que vous devez demander une IRM? Vậy thì tóm lại cái bài trình bày thì chúng ta sẽ chỉ định chụp động từ khi nào? Si vous avez une sinusite qui est toujours là, même s'il y a plusieurs traitements antibiotiques. Thứ nhất là chúng ta có một cái viêm mũi xoang mà kháng thuốc như là đi đi lại nhiều lần. Si vous avez un polype que d'un seul côté. Trường thứ hai là chúng ta phát hiện một cái polyp mà chỉ có một bên. Il y a une brèche, il y a un écoulement, une rhinolicorée. Và trường thứ ba nữa là trường hợp chúng ta nghi ngờ có cái giò dịch động ấy. Ou un manque d'odorat traumatique ou pas. Và những trường hợp mà mất ngửi do chấn thương hoặc không do chấn thương. L'indication de l'IRM quand vous avez demandé un scanner. Vous faites toujours une IRM s'il y a une lise osseuse. Và trường hợp tiếp theo là chúng ta sẽ chỉ định chụp động từ khi mà trên các lớp vi tính chúng ta thấy có cái tổn thương tiêu xương hoặc là bất thường xương. Si vous avez une opacité du sinus maxillaire qui persiste après un traitement antibiotique. Và trường hợp tiếp theo là khi mà chúng ta thấy trên hình ảnh các lớp vi tính có một cái tổn thương tăng tỷ trọng tự nhiên sau khi điều trị, tức là bệnh nhân vẫn bị tái phát. Et je pense, c'est personnel, que dès qu'il y a une opacité isolée, soit du sphénoïde, soit du frontal, il faut demander une IRM. Và khi là chúng ta có cái tổn thương mà tăng tỷ trọng trong bơm hoặc là xung quanh thì chúng ta sẽ phải cho một cái chỉ định tổn thương. Je vous remercie. Xin cảm ơn.